Mại dô hãy cùng xem Vương Nhất Bác đã vẽ ca ca mình như thế nào nè. Khi Vương Nhất Bác vẽ Tiêu Chiến. Một thằng không dắt hai bà điên đi bơi, nhìn mặt hồ nước hai bà điên chơi dơi. Rồi thằng không hỏi hai bà điên bơi không lòng. Và khi Vương Nhất Bác vẽ những món khác.